Xin giới thiệu với anh em máy cắt nhôm hai đầu, lưỡi cắt 550 đẩy từ dưới lên. Chuyển góc 45-90 độ ở trong bằng lưỡi, hai đầu cố định. Máy 05, 08, 09 là chuyển góc bằng đầu nên có sự sai số lệch độ. Con này cố định luôn, lưỡi 550 nhé. Thị trường là lưỡi 500, lưỡi 550. Đấy, khung bệ chắc chắn nặng là 1,9 tấn. Được nhập trực tiếp bên Trung Quốc, công ty cổ phần Macom. Chưa bóc hộp này, đang còn nguyên. Lưỡi 550 nhé. Đây, chuyển góc ở trong này. Đổi góc bằng lưỡi 45-90 bằng lưỡi, không phải bằng đầu. Có tích hợp thước đo điện tử, không phải cúi xuống dưới. Đây là hàng cao cấp dành cho những công trình lớn.